Xin chào các bạn, đây là một video clip rất là kinh điển vì rất nhiều bạn đề xuất làm trong thời gian vừa qua. Chủ đề chị mụn tuổi dậy thì và tại sao lại có một anh chàng đẹp trai da lắng bóng này ngồi ở đây. Chia sẻ với chị Evie và chia sẻ với tất cả các bạn luôn thì ngày xưa thì da của An rất là xấu và bị mụn rất là nhiều, đến mức mà An không có dám chụp một cái tấm hình nào mà để cho các bạn so sánh được cái thời điểm ngày đó và thời điểm bây giờ của An cả. Nhưng mà để có được một cái làn da mà nó khỏe và nó bay mụn như thế này nè thì An đã phải trải qua những cái năm tháng rất là vất vả và phải sử dụng rất là nhiều loại mỹ phẩm thì mới có được một ngày hôm nay. Mà tôi nghe nói mấy người như có người xài kem trộn thì phải ấy. Trời chị nghĩ sao mà em á hả, một người thanh niên nghiêm túc như vậy mà đi xài kem trộn vậy? Chị không biết. Nhưng mà chia sẻ với chị lúc nãy cũng có xài. Gồng quá. Đó chứ chị cũng có một thời lầm lỗi, cũng me too xài kem trộn. Và bây giờ thì An và chị Emmy sẽ bật mí cho các bạn những chiêu thức để đánh tan mụn tuổi dậy thì nha. Nhưng mà trước đó thì cho chị xin 5 phút quảng cáo. 5 giây thôi, 5 giây thôi. Ok, 5 giây thôi. Các bạn đừng quên subscribe YouTube channel của Happy Skin và đăng ký tham gia giveaway ở description ở phía dưới để có cơ hội nhận một trong những phần quà trị giá tổng lên đến 100 triệu đồng. Và 5 giây quảng cáo đã hết và bây giờ chúng ta hãy cùng bắt đầu nào. Giống như nhiều bạn ở độ tuổi đó thì Emmy bị mụn tuổi dậy thì là do rối loạn nội tiết tố. Đến bây giờ có kiến thức ấy, thì có thể giải thích một cách khoa học. Thì cụ thể là khi mà chúng ta bước vào tuổi dậy thì sẽ có một loại hormone giới tính, cụ thể đó là hormone nam androgen gia tăng một cách đột ngột và sẽ làm cho là tuyến bã nhờn của chúng ta hoạt động mạnh mẽ và gây ra nhiều dầu thừa. Dầu thừa khi mà kết hợp với cả tế bào chết này hoặc là bụi bẩn sẽ làm bít tắc lỗ chân lông và đấy là điều kiện vô cùng lý tưởng để vi khuẩn P. acnes tấn công và gây ra mụn. Còn An thì nằm ở trong nhóm nguyên nhân thứ hai, đó chính là chăm sóc da không đúng cách. Thì ở cái độ tuổi mà dậy thì của An á, thì ngay cả bản thân An và nhiều bạn có thể là cùng cả chị Emmy nữa đó, thì chúng ta sẽ không có biết cách là để chăm sóc da như thế nào. Chúng ta chỉ nghĩ là sữa rửa mặt đó thì chỉ cần sử dụng cái đó thôi. Nhưng còn nhiều người còn không dùng sữa rửa mặt. Đúng rồi. Đó thì cái việc mà sữa rửa mặt thôi, còn nhiều người còn không biết tới việc tẩy tế bào chết hay là sử dụng những cái sản phẩm để chăm sóc cho da. Đó thì đó là một cái điều mà rất là hạn chế. Bên cạnh đó thì cái việc mà chúng ta sử dụng tay á để nặn mụn á, mà khi mà tay chúng ta chưa vệ sinh đã nặn mụn thì nó sẽ làm cho chúng ta bị thâm này, bên cạnh đó là có thể là bị sưng đỏ và bị tấy lên rất là nguy hiểm. Có một nguyên nhân nữa đó là sử dụng những chất bột tẩy mạnh và dùng kem trộn. Da bị yếu đi một cách trông thấy, da mỏng lắm nhá, nổi cả mạch máu luôn, da yếu thì dễ kích ứng. Thậm chí những hôm nào mà các bạn đi trời mưa, những cái hạt nhuyễn ở trong không khí mà vương ở trên da thôi cũng khiến cho chúng ta rất là ngứa ngáy và nổi mẩn luôn. Và còn một cái nguyên nhân nữa đó chính là ở trong cái độ tuổi dậy thì chúng ta rất là thảo những cái món ví dụ như là gà rán nè, kem tươi nè, hay là những cái món mà đặc biệt bây giờ là trà sữa nha. Hầu như là ai cũng uống cả. Mà khi mà mình sử dụng những cái món này nhiều á thì cái bã nhờn của chúng ta sẽ hoạt động rất là mạnh, nó tiết ra rất là nhiều và đó là lý do mà tại sao chúng ta bị mụn càng ngày càng nhiều hơn đó. Stress nữa em ạ, stress cũng là một nguyên nhân. Và hồi ngày xưa thì không biết là làm gì, không biết có phải đi học hay không nhưng mà ngày nào cũng phải đến 2-3 giờ đêm mới đi ngủ và sáng hôm sau thì rất là dễ làm chán, sẽ nổi mấy cục mụn. Và còn một nguyên nhân nữa mà một số người bạn của Emmy cũng hay mắc phải, đó là di truyền. Có những bạn của chị ấy là cực kỳ là kiểu mẫu luôn, chăm sóc da rất là kỹ lưỡng nhưng mà vẫn bị mụn. Nói về kinh nghiệm mụn dậy thì nếu mà bí quyết lớn nhất của Emmy chắc là sử dụng sữa rửa mặt tạo bò. Nghe thì có vẻ rất là bình thường đúng không? Nhưng mà thực sự là rất là quan trọng đấy các bạn ạ. Hồi đấy thì mẹ Emmy là một người rất là quan trọng về hình thức bên ngoài rồi về beauty. Nên là Emmy cũng được hưởng theo luôn, là biết sử dụng sữa rửa mặt này, rồi thậm chí là sử dụng kem dưỡng luôn, Shiseido hẳn hoi nhá. Và cách đây 15-20 năm người nhà ai cũng dùng Shiseido về. Còn về cái cách trị mụn của em á thì nếu mà em chia sẻ ra đây thì em sợ là tất cả các bạn và ngay cả chị Emmy luôn sẽ rất là bất ngờ và có thể là phản đối luôn đó. Nói nghe rồi mà. Đó thì ngày xưa thì em sử dụng cái phương pháp trị mụn của em là bằng kem trộn. Chị sẽ không phản đối với chị Oánh em luôn đấy. Đó thì chia sẻ với các bạn và chia sẻ với chị Emmy thì là cái thời điểm mà tuổi dậy thì á, thì da của mình rất là xấu đúng không? Mụn rất là nhiều thì nhưng mà lúc đó trên thị trường thì có rất là nhiều cái sản phẩm mà trị mụn khác nhau. Thì mình thì lúc đó cũng lơ ngơ, đâu có biết được cái gì đâu, thấy người ta xài gì thì mình xài theo thôi. Đúng rồi đấy chứ, hồi ngày xưa đâu có phải là gọi là thông tin rộng rãi như bây giờ đúng không? Đâu có những cái review rồi những kia. Search một cái là biết là cái sản phẩm đấy là kem trộn đâu. Đó thì được đó là bạn em mới đưa cho em một cái hũ kem thì nó bảo là cái này chị mụn tốt này xài đi, mình thấy nó xài là có hiệu quả thôi mình cũng xài theo. Đó nhưng mà công nhận là xài hiệu quả thiệt nha. 2 cái tuần đầu tiên mà mình xài là mấy cái bụng á nó thành cái cồi rồi.
Có nghĩa là mình chỉ cần gãy nhẹ một cái thôi là nó ra cái cồi đó. Đến 2 cái tuần tiếp theo á thì những cái mà mụn viêm hay là cái mụn mủ của mình á nó đều biến mất hoàn toàn luôn. Ngay cả mụn cám á, mụn đầu đen cũng bay hoàn toàn luôn. Điều vi diệu các bạn có biết á là khi mà xài cái kem trộn nó là có tác dụng gì không? Đó là da mặt rất là trắng nha. Nó kiểu đúng là trắng không tì vết, mặt kiểu hàm ốt á. Kiểu căng bóng lên. Mỏng manh đúng không? Đó. Làm ra như là kiểu thủy tinh ấy, xương xương đấy. Đó thì xài được tầm khoảng cỡ 2 tháng rồi thì mới biết đó là cái kem trộn. Thế là mình bỏ ngay lập tức luôn. Tại vì khi mà mình tìm ở trên mạng thì thấy rất là nhiều cái thông tin mà nhiều người mà dừng khi mà sử dụng kem trộn á thì nó đều bị viêm nè, rồi lên những cái nổi, cái nốt li ti màu đỏ phía trên mặt đó, rất là nguy hiểm. Pause lại một chút xíu bởi vì là em đi hồi ngày xưa cũng thời lầm lỗi mà sử dụng kem trộn mà không biết. Thì hồi đấy khi mà mình bắt đầu dừng dùng kem trộn thì cũng bị như vậy đó, nổi mụn li ti khắp mặt như thế này mà da rất là mỏng, rất là dễ bị kích ứng, đi nước mưa cái thôi là mẩn hết cả lên. Đó thì mình nói là hên là em hên đó. Tại vì tính đó là da em cũng thuộc là da khỏe nha. Tại vì khi mà em dừng cái sản phẩm kem trộn nó lại á thì da của em nó hoàn toàn bình thường, nó không có bị như nhiều người là bị viêm hay là bị nổi mẩn. Đó thì hiện tại thì em thấy là em hài lòng với cái da hiện tại hơn, là mặc dù da nó hơi ngăm, nó không trắng được như là khi mà mình xài kem trộn, nhưng mà về cái độ khỏe của da mình đó thì rất là tốt. Sử dụng corticoid là một con dao hai lưỡi. Thực ra corticoid không xấu bởi vì vẫn được sử dụng ở trong y tế. Đây là một chất kháng viêm rất là mạnh. Các bác sĩ sẽ sử dụng trong những trường hợp ví dụ như là bị eczema này, hoặc là bị vẩy nến này, hoặc là bị mụn viêm sưng rất là nặng. Nó có cả dạng bôi rồi dạng tiêm rồi dạng uống luôn. Tuy nhiên tất cả mọi trường hợp mà sử dụng corticoid nên là được sự đồng ý và theo sát của bác sĩ. Và bác sĩ cũng rất là hạn chế sử dụng corticoid vì nó có những tác dụng phụ mà chúng ta đã nhìn thấy đúng không? Bị teo da, rồi mỏng da này, thậm chí là còn bị viêm nang lông, bị nhiễm trùng nữa. Vấn đề lớn nhất ở đây là Việt Nam mình sử dụng corticoid rất là tràn lan, không kiểm soát luôn, và nồng độ corticoid là rất cao, vượt mức cho phép, nên là thấy hiệu quả tức thì, đẹp là đẹp tức thời, nhưng mà xấu là xấu dài lâu. Mà các bạn bây giờ nếu mà các bạn search Google về hậu quả của kem trộn, em tin rằng là các bạn sẽ không có dám cược việc trị mụn để mà sử dụng kem trộn đâu, vì hậu quả của nó kinh khủng lắm. Đúng rồi, khi mà các bạn biết là mặc dù kem trộn nó có một cái hiệu quả rất là tốt trong việc trị mụn đúng không? Nhưng mà chúng ta hoàn toàn không nên đánh cược cái chuyện hên xui của mình là sẽ hết mụn mà khi mà mình sử dụng kem trộn. Bởi vì như nhiều người thì khi mà cái da của họ bản chất là da không tốt rồi nha, thì khi mà sử dụng kem trộn xong sẽ để lại những cái hậu quả rất là lâu dài về sau. Có nhiều người là vài năm sau da vẫn không phục hồi được. Và nếu mà bây giờ được quay lại cái thời điểm tuổi dậy thì của mình á thì chắc chắn là An vẫn tự tin là mình sạch mụn, nhưng mà không phải là bằng cách sử dụng kem trộn mà là sử dụng một cái cách khác mà có thể là kết hợp cả việc chăm sóc từ phía bên trong và từ phía bên ngoài luôn. Và An và chị Emmy sẽ hướng dẫn cho các bạn cách để xử lý mụn một cách bài bản và hiệu quả nhất nhé. Về chăm sóc da mụn thì các bạn tự tin cần phải thực hiện đúng và đủ 3 bước, đó là làm sạch, dưỡng da và trị mụn. Trong làm sạch thì sẽ bao gồm có tẩy trang, rửa mặt và tẩy tế bào chết. Đối với cả tẩy trang và tẩy tế bào chết thì Emmy đã nói rất là đầy đủ ở trong video clip chăm sóc da tuổi dậy thì rồi, nên là các bạn hãy xem lại video clip này nhé. Riêng đối với cả sữa rửa mặt thì Emmy gợi ý là các bạn nên chọn những sản phẩm tạo bọt dịu nhẹ và có thêm những thành phần kháng khuẩn, giảm viêm, ví dụ như là salicylic acid hay còn gọi là BHA, glycolic acid, tinh dầu tràm trà hoặc là chiết xuất vỏ cây liễu. Gợi ý một số sữa rửa mặt dành riêng cho da mụn như là Corex Low pH Good Morning Cleanser, Innisfree Biza Trouble Facial Foam, La Roche-Posay Effect Cloud Facial Cleanser, The Body Shop Tea Tree Skin Clearing Facial Wash, Neutrogena Oil-Free Acne Wash, Murad Time Release Acne Cleanser, Clinique Acne Solution Cleansing Foam. Thực ra thì chúng ta sử dụng sữa rửa mặt là tốt rồi chị. Nhưng mà nếu mà chúng ta sử dụng được những cái sản phẩm ở trên á thì nó quá hoàn hảo rồi. Nếu mà không thì chúng ta có thể sử dụng những cái sản phẩm mà sữa rửa mặt tạo bọt uy tín ở ngoài thị trường là được. Có mụn thì chấm mụn, chúng ta sẽ sử dụng những cái sản phẩm bôi ngoài da có những cái thành phần trị mụn lành tính và hiệu quả như là benzoyl peroxide, salicylic acid, sulfur, retinoid, azelaic acid, tea tree oil, AHA. Gợi ý một số sản phẩm trị mụn từ bình dân đến cao cấp như Pond Acne Clear Anti-Acne Gel, Clean and Clear Posay Gel 10, The Body Shop Tea Tree Oil, La Roche-Posay Effaclar Duo Action Acne Treatment, Mario Badis Skill Drying Lotion, Clinique Acne Solution Clearing Gel. Đối với mà chúng ta là da mụn á thì khi mà chúng ta không cấp được cái độ ẩm cần thiết á thì da nó sẽ tiết cái dầu rất là nhiều, và đó là một cái môi trường lý tưởng để sinh ra mụn. Chính vì vậy mà cái việc dưỡng ẩm cho da mụn là một điều hoàn toàn cần thiết, chúng ta không được bỏ qua nha. Và đối với da mụn tuổi dậy thì cái tuyến bã nhờn hoạt động càng mạnh hơn nữa.
và chúng ta phải càng dưỡng ẩm cho da rất là nhiều. Và chúng ta khi mà dưỡng ẩm thì chúng ta cần phải lưu ý là phải sử dụng những cái sản phẩm mà để tránh làm cho chúng ta bị bóng nhờn nè, bị bít lỗ chân lông hay là gây ra thêm mụn cho chúng ta nữa. Có 2 bước mà chúng ta có thể sử dụng là để cho da giàu tuổi dậy thì của chúng ta, đó chính là toner và kem dưỡng ẩm. Thì trong toner thì nó sẽ có những cái thành phần mà giúp cho sạch sâu ở phía trong da và hỗ trợ trong việc điều trị mụn. Và chúng ta có thể sử dụng cùng chung một hãng với kem dưỡng ẩm. Đối với kem dưỡng ẩm thì chúng ta sẽ lựa chọn có 2 tiêu chí. Tiêu chí thứ nhất là chúng ta sẽ lựa chọn những sản phẩm là không có dầu, không gây bít tắc lỗ chân lông và không gây mụn. Còn tiêu chí thứ hai là chúng ta sẽ sử dụng những sản phẩm mà dạng lotion hay là dạng gel thì nó sẽ thẩm thấu nhanh hơn và chúng ta sẽ không có bị bóng nhờn hay là bị bỉ cái lỗ chân lông của mình. Gợi ý một số kem dưỡng tốt cho da mụn như Bioderma Hydra Bio Gel Cream, Vichy Nomadum Anti-Blemish Care, La Roche-Posay Effaclar Duo, Neutrogena Hydro Boost Water Gel, Clinique Dramatically Different Moisturizing Gel, NOS 20A Remedy Day Moisturizer. Bên cạnh đó, để ngăn ngừa và điều trị mụn một cách hiệu quả hơn thì em bị gợi ý là các bạn nên bổ sung thêm vitamin và khoáng chất. Ví dụ như là vitamin A, các loại khoáng chất như là zinc, selenium, rồi axit béo của omega 3 hoặc là omega 6 như là dầu hoa anh thảo. Tuy nhiên đối với cả Evening Primrose Oil thì em bị gợi ý là các bạn chỉ bổ sung khi mà bị thiếu omega 6 thôi. Còn nếu mà không thì sẽ bị phản tác dụng. Muốn biết là có thiếu hay không thì chúng ta nên đi khám bác sĩ, hoặc là em đi thấy có một số các bác sĩ thì thường là kê song song luôn cả Optizin và omega 3 hoặc là 6 cho bệnh nhân uống. Em sử dụng dầu cá thì em cũng bị nổi mụn rất là nhiều. Đối với nam giới thì em nghĩ là sử dụng zinc hoặc là cái selen thì nó sẽ hợp lý hơn, bởi vì trong zinc thì nó sẽ có những cái thành phần giúp tăng trưởng cái hormone nam là testosterone, sẽ giúp cho mình tăng cường sinh lý, thì là một công đôi việc luôn chị ha. Anh chà, tìm hiểu kỹ ghê ha. Còn nói về vitamin A thì đây là một chất sẽ ngăn ngừa tích tụ tế bào chết, giảm tiết dầu và có khả năng kháng viêm, vì vậy sẽ hỗ trợ ngăn ngừa và điều trị mụn hiệu quả. Tuy nhiên việc sử dụng vitamin A thì các bạn nên có lưu ý, bởi vì đây là một chất mà hòa tan trong dầu, dễ tích tụ trong cơ thể nên có khả năng là sẽ vượt quá nồng độ vitamin A cho phép, đó là 10.000 IU. Có một khả năng nữa đó là nếu sử dụng vitamin A quá nhiều, vượt qua mức cho phép thì sẽ ảnh hưởng đến thai nhi hoặc là trong quá trình cho con bú. Cái này thì chắc là tuổi dậy thì không phải lo đâu, đúng không? Nhưng cho dù như thế nào thì trong khi sử dụng vitamin A, tốt nhất là nên tham khảo ý kiến của bác sĩ, cho dù là đấy là dạng kê toa hay là dạng thực phẩm chức năng, trừ phi nồng độ vitamin A trong thực phẩm chức năng của các bạn rất là thấp. Ngoài ra các bạn có thể bổ sung vitamin A bằng cách tăng cường tiêu thụ các thực phẩm chứa nhiều beta carotene. Chất này chuyển hóa thành vitamin A khi vào cơ thể. Beta carotene có nhiều trong các loại rau màu đậm, cà rốt, khoai lang, đu đủ, ớt chua và cải xoăn. Zinc như anh có đề cập ở phía bên trên, đó chính là một loại khoáng chất để trị mụn, và cái này nó cũng có tác dụng là điều tiết sự hoạt động của tuyến bã nhờn và tránh gây ra được cái sự bí tắc của lỗ chân lông và gây ra mụn. Thì một nghiên cứu cho thấy rằng là cái hàm lượng kẽm và để sử dụng trong việc điều trị mụn an toàn là 30 mg. Nếu mà chúng ta vượt qua quá cái con số này thì chúng ta sẽ gây ra những cái triệu chứng như là mệt mỏi, đau bụng hay thậm chí là sự thiếu hụt lượng đồng trong cơ thể của chúng ta. Ngoài viên uống bổ sung, bạn có thể tăng cường bổ sung các thực phẩm giàu kẽm khác như hàu, ngũ cốc, các loại thịt đỏ, các loại hạt. Selenium là một thành phần của glutathione peroxidase. Đây là một trong những enzyme quan trọng trong việc ngăn ngừa chứng viêm nhiễm da mụn. Thì selen có tác dụng hỗ trợ kẽm rất tốt trong việc điều tiết hoạt động của bã nhờn. Và một nghiên cứu của NCBI đã cho thấy rằng là khi sử dụng 0.2 mg selen và 10 mg vitamin E thì chúng ta sẽ có được cái hiệu quả rất là tốt trong việc điều trị mụn trứng cá, đặc biệt là đối với những người có cái lượng enzyme glutathione thấp. Selenium được tìm thấy nhiều trong các thực phẩm như lòng trắng trứng, hạt hướng dương, cá ngừ, gạo lứt, nấm rơm, bột yến mạch. Axit béo omega 3 thì sẽ hỗ trợ trị mụn trứng cá bằng cách là ức chế 2 chất gây viêm có ở trong mụn trứng cá, đó là PGE2 và LTB4. Nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng những người mà ăn nhiều axit béo omega 3, ví dụ như là ở Nhật Bản hoặc là vùng duyên hải North Carolina, thì có tỷ lệ mụn trứng cá thấp. Thực tế thì sẽ không có một con số khuyến cáo là nên sử dụng nồng độ như thế nào để hỗ trợ giảm mụn trứng cá. Tuy nhiên có một nghiên cứu thì đã chỉ ra rằng nếu mà tiêu thụ dầu cá và có chứa khoảng tầm 930 mg EPA trong vòng 12 tuần thì sẽ làm
hỗ trợ giảm viêm trứng cá. Dầu hoa anh thảo có thành phần chính đó chính là axit gamma linoleic hay còn gọi là GLA. Khi mà GLA đi vào cơ thể thì sẽ chuyển hóa thành một thành phần khác, đó chính là DGLA. Và khi mà nồng độ DGLA trong cơ thể tăng lên thì sẽ có một tác dụng đó là giảm viêm do mụn gây ra. Vấn đề là GLA thì không thể tự tổng hợp do cơ thể được, nên là chúng ta phải bổ sung qua đường uống. Tuy nhiên khi mà sử dụng dầu hoa anh thảo thì có một vài những lưu ý, đó là các bạn có thể thấy những tác dụng phụ như là bị đau bụng này, đau đầu chóng mặt. Vì vậy lúc mới đầu để làm quen thì chỉ nên uống 1 viên một ngày thôi. Sau khoảng 10 ngày quen dần rồi thì mới tăng liều lượng lên. Ngoài những gì An và Amy vừa chia sẻ bên trên thì các bạn nhớ đừng quên là chúng ta cần phải thay đổi thói quen sinh hoạt một cách tích cực và lành mạnh hơn. Ví dụ như là năng tập thể dục thể thao lên, vừa khỏe người mà lại còn giúp giải độc rất là tốt. Rồi đừng căng thẳng, đừng thức khuya, phải vệ sinh giường gối, chăn gối, không phải giường chiếu, và quần áo một cách thường xuyên, và đặc biệt là phải vệ sinh điện thoại. Đấy là một ổ vi khuẩn đó. Những thói quen tưởng chừng như là nho nhỏ như thế nhưng mà cũng sẽ hỗ trợ trị mụn dậy thì rất hiệu quả. Riêng những cái bạn nào mà da bị mụn nặng quá mà chúng ta không thể tự ứng phó được thì chúng ta nên gặp bác sĩ da liễu ngay lập tức để có được những cái phác đồ điều trị cho phù hợp. Tuyệt đối là chúng ta không nên sử dụng những cái sản phẩm mà không rõ nguồn gốc để điều trị tại da nha. Tại vì chúng ta sẽ rất là dễ bị viêm nhiễm nè, và thậm chí là sẽ bị để lại sẹo thâm, sẹo lỗ rất là đáng sợ. Xin cảm ơn tất cả các bạn đã xem hết video clip ngày hôm nay nhé. Thì với những cái gì mà An và chị Amy đã chia sẻ thì An và chị Amy cũng hy vọng là tất cả các bạn sẽ có thêm được những kinh nghiệm, những bài học và những mẹo vặt để có thể chiến đấu với đám mụn kia, để có thể có được những cái năm tháng thanh xuân đẹp nhất của mỗi chúng ta nha. Và Amy sẽ nói cái câu mà Amy đã nói đến 1000 lần rồi. Đó là hãy subscribe YouTube channel của Happy Skin và tham gia giveaway chào đón 100.000 fan của Happy Skin nhé, để cùng đạt đến con số 200.000 sớm nhất có thể. Bye bye, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.